Anh trai gọi điện cho em gái, giọng ấm áp mà đầy háo hức. Anh sắp ghé thăm em đây, cùng với vợ anh nhé. Nghe xong, trái tim cô em gái nhỏ bé chợt thắt lại, bối rối đến nghẹn thở. Nhà em chẳng có gì cả, tủ lạnh mở ra chỉ lác đác vài quả cam vàng vọt nằm cô đơn. Cô cắn môi, nước mắt trực trào. Làm sao bây giờ, làm sao đãi anh chị được đây? Cô vội vã vắt cam, hai bàn tay run run, siết chặt từng quả, mồ hôi nhễ nhại. Cố gắng lắm mới được đúng 2 ly nước cam đầy ắp, chỉ 2 ly thôi. Mà lòng cô nặng trĩu lo âu, sợ anh chị thất vọng, sợ mình quá nghèo nàn. Rồi anh trai đến, không chỉ có chị dâu xinh đẹp mà còn có cả mẹ vợ anh. Bà lần đầu tiên đặt chân đến căn nhà nhỏ bé này, cô em giật mình, tim đập thình thịch, mặt tái mét. Cô cố nở nụ cười thật tươi, run run bưng 2 ly nước cam ra, mời chị dâu và bà, giọng lý nhí: "Mời chị, mời bác dùng ạ." Còn anh trai, cô lúng túng đặt trước mặt anh một ly nước lọc trong veo, cúi đầu thì thầm, giọng lạc đi vì xấu hổ: "Em biết anh thích loại nước ngọt này mà." Anh cầm ly lên, nhấp một ngụm, rồi khẽ nhắm mắt. Anh biết rõ đó chỉ là nước lã lạnh ngắt, chẳng có chút ngọt ngào nào. Nhưng anh không nói gì, chỉ mỉm cười thật dịu dàng, nụ cười như ôm trọn cả nỗi tủi thân của em gái vào lòng. Một lát sau, bà mẹ vợ khẽ lên tiếng, giọng hiền từ, không dám làm phiền: "Nhưng bác cũng muốn thử một ly nước ngọt đó được không con?" Cô em tái mặt, máu dồn lên nóng bừng, hai tay siết chặt vạt áo, lòng như rơi xuống vực thẳm. "Không còn gì nữa, em biết làm sao bây giờ." Anh trai lập tức đứng dậy, giọng bình thản mà kiên định: "Không sao đâu mẹ, để con đi lấy cho mẹ." Anh bước vào bếp, cố tình làm rơi cái ly. Tiếng thủy tinh vỡ vang lên giòn tan. Anh quay ra, vẻ mặt áy náy chân thành: "Xin lỗi mẹ, con lỡ tay làm vỡ ly nước của mẹ rồi. Nhưng không sao, con chạy ra tiệm mua ngay đây ạ." Bà xua tay nhẹ nhàng, mỉm cười bao dung: "Thôi, đừng bận lòng con ơi, không cần đâu." Đến lúc ra về, anh trai khẽ ôm em gái vào lòng thật chặt. Trong cái ôm ấy, anh lén đặt một tờ tiền vào tay cô, rồi ghé sát tai thì thầm, giọng nghẹn ngào yêu thương: "Đừng quên lau sạch chỗ nước ngọt anh làm đổ trong bếp nhé em yêu." Ánh mắt anh nhìn em, đôi mắt đỏ hoe, chứa chan tình thương vô bờ, sự che chở thầm lặng mà mãnh liệt. Anh không muốn em xấu hổ, không muốn em tủi thân dù chỉ một giây. Anh dùng tất cả những gì mình có để nâng đỡ em, để em vẫn ngẩng cao đầu trong chính ngôi nhà nhỏ của mình. Khi bạn có điều kiện hơn người khác, hãy dùng nó để nâng đỡ họ lên, chứ đừng bao giờ khiến họ cúi đầu xấu hổ. Bạn chẳng bao giờ thực sự cao hơn khi dẫm đạp lên nỗi đau của ai đó. Ánh sáng đẹp đẽ nhất, ấm áp nhất trên đời này chỉ tỏa ra từ lòng nhân hậu chân thành, từ sự bao dung rộng lớn và tình yêu thương công bằng.